เ
Có trứng nấu canh gì đang nhưng mà trứng ấy tưởng trứng gì đập đâu khoảng đập ra thử xem mới đập. Trứng này trứng của mình thích để đấy. Không thích để. 25.000 một chục. 25.000 một chục ạ. Hết rồi à? Này bán đã có ai mua đâu mà hết. Đây đây có mấy người đang nhặt đây. Con cháu đang mày nhập thôi bên luộc ăn đâu có cái lông nào luộc nhất thiết không cho thế nào nhặt ra to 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 ui rồi cần to ui rồi trên đầu cần to bán trứng gì thế mua 12 triệu 50.000 nhỉ mình gọi nó mình bảo là em ơi trứng vịt bao tiền đấy 25.000 lấy cho chị một cái này lấy trứng vịt gì này chơi nhau rồi hết rồi bê cả giá được 3 quả nhá 40.000 là 16 quả to đấy 16 quả đây có 13 quả này rơi dưới này chị muốn này mua gà đây rồi là 15 con luôn có đầy còn 3 quả này mấy nghìn cho bê cả giá về hô đi gọi nó đi thôi 7.000 5.000 được quay được quay à hết chưa nha hết rồi bác không có tiền bù nhỉ tháng gà đưa 50.000 thì con lấy gà đưa thêm 10.000 thôi ra hết này cho bà chị lắm rồi trứng này chanh nhau bê cả giá được 3 quả đây mọi người thỏa tay nhún hết của cô 30.000 này chị đây không kịp chanh à không ơi gà là gì bao nhiêu thôi à gà bao nhiêu em gà nhiều hả 130.000 một con á. Nó đây thái trong này chưa phải một cân à? Ba cân. Hết rồi. Đâu mà hắc con không thể sao đâu. Con nào? Đấy lấy rồi. Còn nữa rồi. Lấy nhiều đi. Mà hàng lấy đông đầu nói có trả lời được còn chắc 3 một con đấy, bạn làm sao đấy đây lắm rồi quá lấy lòng về không? Đây là một trứng của cô. Cái này là trứng cái của có lấy lòng về không? Cháu à? Cho cô cái lòng. Vâng, thì cho cô cái lòng đó. Sọc là lòng này, một chân vào hộp đấy. À vâng vâng, để chóng hộp vào ạ. Cô thấy này, cân dưới rồi bây giờ thành 11 cân còn đi nữa. Cháu cảm ơn cô nhá. Lần sau có gì lại ủng hộ cháu với nhá. Không 10 cân đâu. 10 cân 30.000 thì cháu lấy 28.000. Mua đấy à? Quân bảo luôn biết mà. Này. Cái đấy là
2 cân. Có tiền á? 26.000. Đâu về Loan này? Em đi bán chợ dạ. Chuẩn bị. Đây đây, đang ăn rau bí này.